xe số 6. Xe 06 đi qua đường Ngô Quyền. Xe 06 chúc mừng thành công. Xe 05 đi qua vạch đường thẳng. Xe 05 đi qua đường có vạch cản. Alo. Xe 05 đi qua đường Ngô Quyền. Rồi, Đức Cường lên xe số 6. Nguyễn Tuấn Hùng lên xe số 5. Anh cảm ơn. Xe ra bấm vào đi đâu một vào. Anh Cường quay xe ra đây. Cường ơi, Anh Cường quay quay lại, xe ra chưa đi. đi, quay lại. Chưa.